Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là Yamaha Jupiter màu đỏ nhám này. Đây là một trong những màu sắc mới nhất của Jupiter trong cái thời điểm cuối năm 2021, đầu năm 2022. Trước đây thì Yamaha chỉ sản xuất cái màu đỏ bóng thôi, đỏ đen á mọi người, đỏ đen bóng á. Thì bây giờ nó mới có màu đỏ nhám này. Và bạn nào thấy màu đỏ đen bóng ngoài thị trường thì đó là phiên bản đã bị ngừng sản xuất rồi nha. Nhưng mà tất nhiên bạn nào thích màu đỏ đen bóng mà đại lý nào còn bán thì các bạn cứ mua. Mình quan trọng mình sở thích của mình thích chiếc nào thôi, đúng không? Và thì hôm nay xe nào tem mới, xe nào tem cũ thì mình nói rõ với các bạn. Thì mẫu này hiện tại là mẫu tem mới nè. Đây là chiếc đỏ nhám là tem mới nha. Đỏ nhám là màu mới. Thì Yamaha vừa tung ra 3 màu sắc mới, đó là đỏ nhám, xám nhám và đen nhám. Toàn nhám không luôn, bỏ màu bóng luôn rồi. Bây giờ ngưng sản xuất đỏ bóng rồi, ngưng sản xuất cái màu đen nhám tem vàng giống như chiếc Exciter cũ luôn rồi. Thôi bây giờ mình cùng ngắm qua chiếc màu đỏ nha. Ở cái video này thì Quang hứa là Quang sẽ không chỉnh bất kỳ một cái màu sắc nào hết. Quay ở ngoài thực tế như thế nào thì mình sẽ up một cái video đó lên YouTube đúng cái màu sắc mà mình quay ở cái cam luôn, chứ mình không chỉnh qua bất kỳ một cái phần mềm nào hết. Và như các bạn thấy là cái màu đỏ nhám ở phiên bản này theo cái con mắt nhìn cá nhân của mình là nó đậm hơn so với trên chiếc Exciter cũng như là các mẫu xe tay ga như Genus. Mình thấy là cái màu này nó hơi đậm hơn, nó hơi trầm hơn, đỏ này nó hơi đậm ha. Đó là con mắt nhìn của mình thôi, không biết các bạn nhìn sẽ như thế nào. Tem mới của xe này nó có cái phần tinh tế hơn so với cái phiên bản trước. Nó chỉ là những cái đường tem nhỏ thôi. Và bây giờ nó không còn chữ RC nữa, đã bỏ chữ RC luôn rồi. Thay vào đó là sẽ có một cái đường dãy tem chuyển màu như thế này, từ màu trắng sang màu đỏ. Và chữ Jupiter 155 là tem đề canh dáng, không còn tem chữ nổi nữa. Tổng thể con xe sẽ là màu đỏ nhám, chỉ có một cái ốp mão và cái cản và có một cái ốp chỗ dán tem năng lượng là màu đen bóng thôi. Đèn của xe vẫn sử dụng đèn halogen bóng vàng và cái đầu cũng rất là thể thao. Ở phía dưới này sẽ là đèn xi nhan và đèn định vị, đèn demi, đèn sương mù đó. Và cái kiểu dáng của nó sẽ là theo hình sao băng như thế này, cũng rất là thể thao, rất là nam tính và cũng rất là sắc nét. Nói chung tổng thể cái phần đầu là mình rất là thích, mình không có gì để chê hết, kể cả cái hốc gió nó làm cũng phù hợp với chiếc xe luôn. Cái kèn xe này khá là lớn nha mọi người, kèn xe này lớn như kèn Exciter luôn vậy đó, cái kèn nó nằm phía trong hốc gió đó đó. Và về cái kích thước của cái bánh trước là nó sẽ sử dụng cái Eno nằm với kích thước là 70/90 17 inch. Và tất nhiên là cái vỏ này là vỏ có ruột. Bạn nào muốn thay vỏ không ruột thì thay bên ngoài thôi, tại vì hiện tại đại lý là chỉ có bán hàng zin theo nhà máy, theo xe thôi. Phanh trước là phanh đĩa heo dầu 2 bê tông màu vàng như thế này. Mâm thì mâm dạng 5 cây như thế này. Và hiện tại thì Jupiter chỉ sản xuất cái loại bánh mâm thôi, mâm thắng đĩa thôi, không có loại bánh căm nha mọi người. Căm thì vui lòng qua mua chiếc Seagate với mình. Hiện tại Jupiter nó chỉ có bánh mâm thôi. Rồi, về cái cụm công tắc của xe thì nó cũng không có gì thay đổi so với phiên bản trước hết, bởi vì nó chỉ ra màu sắc mới thôi. Và nó có chỉnh một cái thông số kỹ thuật, đó là mức tiêu hao nhiên liệu lát mình quay cho các bạn xem. Về mặt đồng hồ của xe thì nó vẫn như vậy, công tắc đèn vẫn còn được giữ lại cái nút công tắc đèn là mừng rồi, nó không có bỏ giống chiếc Seagate FI mới. Đấy, mặt đồng hồ cơ như thế này cũng không có gì khác biệt so với phiên bản cũ, và nó sẽ có đèn màu trắng khi các bạn bật lên. Về khóa của xe thì sẽ sử dụng 2 cái chìa khóa cơ, không có phiên bản khóa thông minh, xe số phổ thông mà. Và khi các bạn ấn vào cái nút này thì nó sẽ đóng lại cái khóa an toàn này đó, và các bạn dùng cái đầu chỗ chìa khóa này mình ấn vào cái khớp và vặn qua là nó sẽ mở ra thôi, đơn giản. Đây, mức tiêu hao nhiên liệu là mấu chốt của vấn đề, 1,643 thay vì 1,55 lít ở phiên bản cũ. Thì nhà máy không có công bố là nó tinh chỉnh cái gì, nhiều khi đây là cái mức kiểm tra lại một lần nữa các dòng xe mới thì nó lại ra con số đó. Mình cũng chưa biết như thế nào nữa, hay là máy nó có mạnh hơn hay không cũng chưa biết nữa. Nhà máy không nói gì hết về cái vấn đề này, nếu có thông tin mình sẽ cho các bạn biết sau nha. Thì hiện tại bữa hổm mình có hỏi Yamaha thì chăm sóc khách hàng nó trả lời là theo cái mức công bố của đăng kiểm này nọ kia thôi, trả lời rất là qua lo. Cái yếm chỗ này, cái kiểu dáng mình cũng rất là thích đó mọi người, nó rất là thể thao và nó rất là rắn chắc. Về mở cốp yên thì cái cốp chúng ta sẽ dặn ngược chìa khóa lại là mở được ha, với cái kích thước là 7 lít. Các bạn sẽ không để vừa một cái nón nửa đầu ở cái cốp xe này, nó khá là nhỏ đó. Thậm chí nó còn nhỏ hơn chiếc Seagate FI nữa.
nó chỉ bự hơn chiếc Civic thôi. Và các bạn nói chung là các bạn để các đồ lặt vặt linh tinh này nọ các thứ của các bạn nam thì các bạn mình nghĩ như đây là cũng đủ rồi, chứ không có rộng rãi mà cũng không quá chật hẹp. Bộ phụ tùng theo xe nó sẽ nằm ở đây ngay góc này, số khung xe thì nó sẽ nằm ở chỗ này cùng dưới cốp yên luôn. Và chúng ta sẽ vẫn có cái chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Bạn đi bảo hành bảo dưỡng bất kỳ đại lý nào cũng được hết. Và một cái cuốn sổ 1000 năm không ai đọc, sổ dẫn sử dụng. Cuốn sổ này là cái cuốn sổ lạc loài nhất thế giới, không ai thèm đọc luôn. Rồi cái kiến của xe á thì nó sẽ hình chiếc lá lục giác, nó hình chiếc lá giống như là chiếc Exeter vậy đó, nó y chang vậy đó. Dung tích bình xăng xe này là 4 lít một. Thì bây giờ 1 lít xăng nó đâu đó nó cũng tầm khoảng 23-24 ngàn rồi. Không biết khi nào xuống nữa hay mọi người. Nhớ dịch năm ngoái nó xuống có 11 ngàn, đổ phê luôn. Dịch năm nay dịch mạnh hơn năm ngoái nữa mà giá xăng nó lên quá trời lên. Cái cản xe thì nó sẽ màu đen bóng như thế này, bởi vì chiếc xe này khi ra cà vẹt của các bạn sẽ là màu đỏ đen, nhưng mà màu đen của nó đã ít hơn so với phiên bản đỏ đen cũ. Động cơ xe vẫn là 4 kỳ 2 van Eto HC và làm mát mặt không khí. Ở chỗ cái gác chân này các bạn có thể bẻ lên bẻ xuống được, giống như chiếc Exeter gì đó, nó không có cứng ngắc như là chiếc Civic. Và cái công suất tối đa của xe này là 9,9 mã lực, 7.000 vòng trên phút, mô men xoắn cực đại là 9,9 Nm tại 6.500 vòng trên phút. Cân nặng của xe là 103 kg, dung tích buồng đốt là 113,7, nhưng mà nó được xếp vào cái loại là 115 phân khối. Các bạn nhìn cái tem thôi các bạn cũng thấy số 115. Phuộc sau vẫn là phuộc dầu ha. Phuộc dầu giảm chấn, các bạn sẽ đi ngang ổ gà ổ vịt, nó đi ngang các tường rồ ghề này nọ, nó sẽ vận hành một cách êm ái hơn so với cái phuộc lò xo thông thường. Độ cao gầm xe này là 125 và cái khoảng cách giữa hai trục bánh xe là 1240. Về cái kích thước tổng thể dài rộng cao là 1935 nhân với 680 và nhân với 1065. Cái bô xe thiết kế khá là cao. Nói chung cái bô cũng không phải cái vấn đề về ngập nước, nhưng mà mình chạy xe này 4 năm rồi, 5 năm luôn rồi, chưa bao giờ bị cái tình trạng tắt máy vì ngập nước hết. Lội nước dữ lắm à. Cái kích thước lớp sau là 80/90 17 inch và tất nhiên là lớp có xăm giờ có ruột. Đó giờ mình chỉ chạy xe này bị tắt máy một lần là do hết xăng thôi. Chưa bao giờ tắt máy do cái vấn đề gì khác. Tháng sau là tháng đùm nha. Và cái phần đuôi sau là một trong những phần mà các bạn chê nhiều nhất. Các bạn thường chê cái xe này cái đít nó giống cái con vịt và nó sẽ hơi nhõng quá, thiết kế nó cần phải ngắn lại một tí, nó cần hạ nhẹ xuống một tí để cho nó phù hợp, nó cân đối xe. Nhưng mà mình nghĩ một chiếc xe thể thao góc cạnh như thế này thì cái đuôi này nó cũng không quá xấu rồi, nó cũng phù hợp một cái phần nào đấy. Rồi giá xe này hiện tại là 30.200.000 đồng, bán bằng giá đề xuất luôn. Và hiện tại là giá mình báo là đã bao gồm VAT, chưa có bao gồm trước bạ biển số nha. Nói chung là cái phao câu xe này có người chê có người khen, mỗi người một ý mà biết đường đâu được. Cái dè sau này thì cái phần này là cái dè này là mình chê nè, chạy là sình bùn là văng vô cái đầu ngồi phía sau luôn, chừng nói cái mình chạy đường mưa ghét ai thì chở người khác ngồi phía sau, cái văng đầy sình ra phía sau luôn. Nói chung cái dè này nó thực hiện chức năng chắn bùn của nó không quá tốt, cũng ở cái mức độ trung bình thôi. Nhưng mà cái xe này nó khác ở một cái đặc điểm không thông qua thông số, đó là 115 phân khối, nhưng mà cái máy của nó mạnh hơn một vài chiếc xe 125 phân khối nữa đấy. Máy của nó rất là bền và rất là mạnh, rất là lì, rất là trâu nha. Chạy đường trường là phê lắm. Không phải là tôi bán cái con này rồi tôi khen, mà tại vì là Quang đã trải nghiệm cái xe này 4-5 năm rồi, cho nên là Quang biết rồi Quang chia sẻ với các bạn thôi. Rồi xe này thì các bạn có thể trả góp hay là từ 20% đến 70% giá trị xe. Thủ tục thì chỉ cần chứng minh nhân dân hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân bằng lái là được, từ 18 tuổi trở lên. Hay bên mình có thu xe cũ đổi xe mới luôn. Cái độ cao yên này là 7-6 năm à, là 1m6 các bạn ngồi được rồi, nó không cao đâu, dễ ngồi lắm, làm xe số phổ thông mà. Và bên mình thu xe cũ là có thu xe cũ là có Honda thu này, Yamaha thu, Suzuki gì cũng thu hết, quốc láng hết ha. Rồi địa chỉ cửa hàng mình sẽ để ở phần mô tả ở ngay đường Trần Ngọc Quế, Ninh Kiều, Cần Thơ. Rồi đến đây thì video mình cũng xin kết thúc nha. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye.